Chào mừng mọi người đã đến với John trong một podcast khác để nói về một giai đoạn trong đời mà con người bỗng nhiên thấy mệt ngang. Không phải kiểu mệt vì thiếu ngủ vài hôm đâu, mà là mệt mỏi rất là sâu. Mỗi sáng họ vẫn thức dậy, vẫn đi làm, vẫn trả lời tin nhắn, vẫn chăm sóc gia đình, vẫn sống như bình thường. Nhưng mà ở đâu đó bên trong, người ta bắt đầu tự hỏi một câu hỏi nó lặp đi lặp lại hoài luôn: mình đang sống vì điều gì? Người ta gọi đó là khủng hoảng tuổi trung niên. Một cụm từ rất là tâm lý học luôn. Nghe vừa buồn cười vừa đáng sợ, vì nhiều người nghĩ nó chỉ là vài thay đổi thất thường ở tuổi 40, 50 thôi, cái tuổi xòm xòm đó. Nhưng mà thật ra đằng sau cái khủng hoảng tuổi trung niên này nè là một cuộc va chạm rất là lớn giữa con người hiện tại và con người mà họ từng nghĩ mình sẽ trở thành. Trong tâm lý học thì tuổi trung niên thường được xem là giai đoạn từ khoảng 40 cho tới 65 tuổi. Nhưng mà ở Việt Nam thì chắc độ tuổi trung niên sẽ ngắn hơn chứ, 60 mấy tuổi rồi mà còn trung niên gì nữa. Thì ở độ tuổi trung niên này nè, đời người bắt đầu thay đổi rất là nhiều, cùng một lúc nó thay đổi. Cơ thể có thể không còn như trước, cha mẹ thì bắt đầu già đi, con cái lớn lên, sự nghiệp thì có người đạt đỉnh, có người chững lại, hoặc có người đột ngột thất nghiệp luôn. Rồi những giấc mơ tuổi trẻ dần va chạm với cái thực tế hiện tại nè. Và lần đầu tiên thì người ta nhận ra thời gian của mình không phải là vô hạn đâu. Khi còn trẻ đó thì chúng ta luôn nghĩ mình còn nhiều cơ hội, còn nhiều năm để sửa sai, còn đủ thời gian để trở thành phiên bản mình mong muốn. Tuổi trẻ có một loại ảo tưởng rất là đẹp đẽ, rồi một ngày nào đó cuộc đời mình sẽ bắt đầu. Bây giờ chưa. Nhưng mà đến tuổi trung niên rồi, nhiều người chợt nhận ra cuộc đời không còn nằm ở phía trước nữa, mà nó đang diễn ra ngay lúc này nè. Và cái cảm giác đó đôi khi khiến người ta hoang mang đến khó chấp nhận, làm cho người ta gọi là có tinh thần trách nhiệm, một cái trách nhiệm nặng nề luôn. Có những người bước vào tuổi trung niên mà gần như đầy đủ mọi thứ, công việc ổn định, gia đình, nhà cửa, thậm chí là thành công, nhưng trong thâm tâm họ vẫn thấy trống rỗng. Đó là cái điều khó giải thích. Bởi vì từ bên ngoài nhìn vào thì mọi thứ đều ổn, đúng không? Nhưng bên trong họ lại giống như một căn phòng đã cạn oxy từ lâu. Nhiều người bắt đầu cảm thấy cuộc sống sao cứ lặp đi lặp lại hoài, mỗi ngày đều giống nhau. Ủa vậy mình đang tồn tại theo quán tính thôi hả ta? Cứ sinh ra lớn lên rồi mất đi thôi sao? Khi tự hỏi mấy câu đó thì người ta không có thật sự buồn, nhưng cũng không có vui đâu. Chỉ là một cảm giác mất kết nối với chính mình. Có người bắt đầu nhìn lại tuổi trẻ, nhớ về những cái giấc mơ cũ, những điều từng muốn làm, những phiên bản mà mình muốn nhưng đã không có trở thành được. Rồi họ tự hỏi, nếu ngày đó mình chọn khác đi, liệu cuộc đời hiện tại có khác đi không ta? Con người rất hay như vậy. Họ thường chỉ hiểu điều gì thật sự quan trọng sau khi đã đi qua nó rồi. Một khả năng vừa đẹp vừa tàn nhẫn của ký ức. Thì khủng hoảng tuổi trung niên không giống nhau ở tất cả mọi người đâu. Ở nam giới nó khác, ở nữ giới nó khác. Mà ở nam giới đó thì nó thường liên quan đến sự nghiệp, thành công, địa vị và cảm giác mình không còn ở thời điểm đỉnh cao nữa. Nhiều người đàn ông được dạy từ nhỏ rằng giá trị của họ nằm ở việc họ làm được cái gì. Nên khi cơ thể họ yếu đi hoặc là sự nghiệp không còn như trước thì họ thấy mất phương hướng. Còn ở phụ nữ thì khác một chút. Khủng hoảng tuổi trung niên đến với phụ nữ đôi khi là từ sự thay đổi cơ thể, rồi tuổi tác, rồi tóc bạc, sự mệt mỏi vì phải chăm sóc người khác trong một thời gian dài, hoặc là cảm giác đã sống quá lâu cho người khác rồi. Có những người phụ nữ dành gần nửa cuộc đời để làm mẹ, làm vợ, chăm sóc gia đình, lo cho tất cả mọi người. Đến một ngày người phụ nữ ngồi yên một mình và tự hỏi, còn mình thì sao? Ai lo cho mình đây? Một câu hỏi rất đau đó. Điều đáng nói là khủng hoảng tuổi trung niên thường không có biểu hiện rõ ràng. Nó không phải lúc nào cũng là khóc lóc hay là suy sụp. Tuổi trung niên họ lớn rồi, không có khóc lóc suy sụp nhiều đâu. Nhiều khi cái tuổi trung niên này chỉ là dễ cáu gắt hơn,
mất kiên nhẫn, không còn hứng thú với điều gì mình từng thích nữa, hay là cảm thấy mệt dù đã nghỉ ngơi. Có người im lặng hơn, có người muốn thay đổi hết tất cả mọi thứ, có người đột nhiên muốn nghỉ việc, muốn đi xa, muốn bắt đầu lại, hoặc chỉ đơn giản là biến mất khỏi cuộc sống hiện tại một thời gian thôi. Không phải vì họ ích kỷ đâu, mà vì họ đã cố gắng quá lâu rồi, bây giờ kiệt sức rồi. Có một điều khá buồn ở người trưởng thành, đó là người lớn thường không được phép yếu đuối. Họ vẫn phải đi làm, vẫn chăm con, trả hóa đơn, lo cho cha mẹ già và giữ mọi thứ ổn định, dù bên trong họ đã gọi là suy sụp lắm rồi. Rất nhiều người trung niên sống như một cái cột trống đang nứt dần, nhưng vẫn cố đứng thẳng để cả ngôi nhà không có sập xuống. Và có lẽ điều khiến khủng hoảng tuổi trung niên đau nhất đó là cảm giác cô đơn. Bởi vì nhiều người không biết phải nói với ai. Họ sợ bị xem là, nếu mà nói ra đó thì sợ bị xem là than vãn, là yếu đuối, có đủ quá rồi, đầy đủ quá rồi, còn đòi hỏi gì nữa. Nhưng mà sự thật là con người không chỉ cần tồn tại, con người là động vật cấp cao lắm. Họ cần cảm thấy cuộc sống của mình có ý nghĩa. Ở tuổi trung niên này, người ta bắt đầu tự hỏi, mình đã để lại điều gì cho cuộc đời này? Cuộc đời của mình có ý nghĩa gì không? Mình có đang sống thật với chính mình không? Và đôi khi câu trả lời làm họ đau đớn khi mà có trả lời không có cái gì hết trơn. Nói đi thì cũng phải nói lại, chúng ta có thể nhìn nhận khủng hoảng tuổi trung niên theo một góc độ nhẹ nhàng hơn cũng được. Nó không hẳn là dấu hiệu của thất bại. Nhiều khi đó là lúc con người cuối cùng cũng đủ trưởng thành để nhìn thẳng vào cuộc đời mình. Có người sau khủng hoảng này đã đổi nghề, học sống chậm lại, quay về chăm sóc bản thân mình kỹ lưỡng hơn, hàn gắn các mối quan hệ đã từng đổ vỡ, hoặc lần đầu tiên dám sống khác với kỳ vọng của người khác, sống như ý mình muốn. Không phải ai cũng thành công rực rỡ sau khủng hoảng khi mà họ dám thay đổi như vậy, nhưng mà nhiều người đã trở nên thật hơn với người khác, hoặc chí ít là thật hơn với chính bản thân họ, và họ trở nên bình yên hơn và ít giả vờ hơn với cuộc sống đầy giả tạo này. Như vậy thì người trung niên đang khủng hoảng thì cần điều gì nhất? Có phải là lời khuyên từ bậc thánh hiền hay từ ai đó không? Không, họ không cần được giảng đạo đâu, bởi vì họ có đủ vốn sống, họ đủ già để có thể tự giảng đạo cho bản thân mình từ lâu rồi. Thứ họ cần đôi khi chỉ là ngồi đó lắng nghe tôi nói đi. Và cái thứ hai nữa, họ cần được cảm thông. Anh chị, cô chú, ba mẹ cứ nghỉ ngơi một chút đi, không cần phải mạnh mẽ mọi lúc đâu. Và nếu là mà bạn đang nghe podcast này trong một buổi chiều đầy mệt mỏi, lạc hướng, kiệt sức, hoặc không còn nhận ra chính mình nữa, thì bạn không có cô đơn như bạn nghĩ đâu. Ngoài kia kìa, rất nhiều người trưởng thành cũng đang âm thầm chịu đựng và cảm nhận giống như bạn, chỉ là họ không dám nói ra thôi. Nghĩ thoáng đi một chút thì khủng hoảng tuổi trung niên cũng không phải giấu giếm hết. Đó cũng có thể là lúc con người ngừng sống bằng quán tính. Mà nếu ngừng sống bằng quán tính thì họ phải tự vấn lại đã. Họ tự vấn rằng điều gì thật sự là quan trọng, tôi là ai, và phần đời còn lại tôi muốn sống như thế nào. Cảm ơn bạn đã lại đến cuối podcast hôm nay. Nếu bạn thấy ai đó đang trong độ tuổi khó khăn này, xin hãy bao dung với họ. Và nếu chính bạn đang phải trải qua giai đoạn khủng hoảng đó thì đừng có quá khắt khe với bản thân mình. Vì tôi thấy là trưởng thành vốn đã rất mệt rồi. Đôi khi điều dũng cảm nhất không phải là tiếp tục gồng mình, mà là dám thừa nhận tôi cũng cần được chữa lành. Hẹn gặp lại mọi người trong kỳ tới.